thế thân, hiến tế và sự thật bị bẻ cong. Từ thời điểm bước sang năm 2026, những gì được truyền đạt trong các buổi giải mã không dừng lại ở các cáo buộc cá nhân nữa. Nó chuyển sang một cấp độ khác. Một cấp độ mà ở đó ranh giới giữa thực và giả bắt đầu bị xóa nhòa. Theo nội dung được Deborah MacDonald giải mã, một chi tiết quan trọng được nhắc lại nhiều lần. Vu Mông Lung có thể đã không còn xuất hiện trước công chúng từ rất sớm. Mốc thời gian được nhắc đến là năm 2024. Theo nội dung này, từ thời điểm đó, anh đã bị giam giữ bí mật. Không còn tự do, không còn quyền quyết định. Vậy những lần xuất hiện sau đó là gì? Câu trả lời được đưa ra là một từ, thế thân. Theo lời giải mã, người xuất hiện trong các hoạt động công khai, trong các buổi quay phim, trong những lần tham dự sự kiện, không phải là Vu Mông Lung thật, mà là một người khác, một người được sắp xếp để thay thế. Chi tiết này ngay lập tức khiến nhiều người nhớ lại những điều họ từng thấy. Những bức ảnh, những đoạn video. Một số người hâm mộ đã từng đặt câu hỏi. Ánh mắt có gì đó khác. Thần thái không giống trước. Biểu cảm trở nên trống rỗng. Thậm chí trong một số góc chụp, tỷ lệ cơ thể, chiều cao, cấu trúc xương cũng tạo ra cảm giác không hoàn toàn trùng khớp. Những nghi ngờ đó trước đây không có lời giải. Nhưng trong mạch câu chuyện này, chúng được gắn lại với nhau, tạo thành một giả thuyết hoàn chỉnh. Không chỉ dừng lại ở việc thay thế, các buổi giải mã tiếp tục đưa ra một tầng thông tin khác, hiến tế. Theo nội dung được truyền đạt, cái chết của Vu Mông Lung không phải là kết quả của một hành động bộc phát, mà là một nghi thức được chuẩn bị. Một nghi thức có cấu trúc, có quy trình, có các yếu tố tượng trưng lửa, nước, không khí. 3 yếu tố được nhắc đến như một phần của quá trình hiến tế. Địa điểm được mô tả không phải căn hộ, mà là một con tàu gần khu vực nghệ thuật. Nơi đó, theo nội dung này, anh bị trói lại, bị giữ cố định, và bị đưa vào một nghi thức mà bản chất chưa bao giờ được xác nhận. Một chi tiết khác xuất hiện trong buổi giải mã ngày 18 tháng 1. Vu Mông Lung được cho là có liên hệ với huyết thống hoàng gia thời Minh. Trong mạch câu chuyện, điều này khiến anh trở thành một đối tượng hiến tế có giá trị. Không phải vì anh là ai trong hiện tại, mà vì những gì anh đại diện trong một hệ thống niềm tin khác. Từ đây, câu chuyện bắt đầu chuyển sang một hướng còn tối hơn. Không chỉ là cái chết, mà là những gì xảy ra sau cái chết. Theo nội dung được truyền đạt, thi thể của Vu Mông Lung không được chôn cất, không có tang lễ đúng nghĩa, không có nơi an nghỉ cuối cùng. Thay vào đó, thi thể được đưa đến một nơi được mô tả như nhà máy xử lý mẫu vật. Tại đó, cơ thể bị biến đổi, trái tim bị lấy ra, phần đầu được thay thế bằng vật liệu khác, cánh tay được thiết kế để có thể tháo rời. Tất cả không phải để che giấu, mà để trưng bày. Theo nội dung này, trong một vòng tròn kín của những người có quyền lực, những cơ thể như vậy được xem là tác phẩm. Một chi tiết khác được nhắc đến song song. Một lời tiên tri cổ. Theo đó, trong thời kỳ đạo đức suy thoái, sẽ xuất hiện một thánh nhân phương Đông, người có nhiệm vụ kết thúc một hệ thống mục ruộng. Trong chuỗi giải mã, Vu Mông Lung được đặt vào vai trò một phần của chuỗi tiên tri đó. Một người mở đường, một người vạch ra sự thật. Deborah MacDonald trong video của mình cũng thừa nhận rằng bà bất ngờ với những gì xuất hiện trong quá trình giải mã. Nhưng theo lời bà, các chi tiết lại liên kết với nhau theo một cách mà bà cho là hợp lý. Danh sách 16 người và câu chuyện vượt ra khỏi một cá nhân. Sau chuỗi thông tin về thế thân, hiến tế, buổi giải mã không dừng lại. Chúng tiếp tục mở rộng. Không chỉ là một người, không chỉ là một nhóm nhỏ, mà là một danh sách. Ngày 24 tháng 1 năm 2026, một buổi gọi hồn quy mô lớn được thực hiện bởi Deborah MacDonald. Lần này mục tiêu không còn mơ hồ. Một danh sách gồm 16 nghệ sĩ được đưa ra. Những cái tên đã từng được công bố qua truyền thông với các nguyên nhân như bệnh tật, tai nạn hoặc tự tử. Nhưng theo nội dung giải mã, những cái chết đó không phải như vậy. Trong danh sách có những cái tên quen thuộc: Kiều Nhậm Lương, Triệu Anh Tuấn, Bạch Tịnh, Điền Tông Kỳ. Theo những gì được truyền đạt qua linh ngữ hộp, các linh hồn được cho là đã tham gia vào buổi trả lời. Họ được cho là phủ nhận các nguyên nhân chính thức. Không phải bệnh, không phải tai nạn, không phải tự tử, mà là bị giết.
hoặc bị ép tham gia một hệ thống được gọi lại nhiều lần trong các buổi giải mã. Trò chơi, một dạng thi đấu mà người tham gia không có quyền lựa chọn. Một hệ thống mà kết quả không phải là chiến thắng, mà là sống sót hoặc biến mất. Trong các thông điệp được ghi lại, nhiều chi tiết lặp lại, phản bội, chất cấm bóc lột tình dục, bị kiểm soát bởi công ty hoặc những người có quyền lực, và kết cục thường giống nhau, bị loại bỏ. Deborah MacDonald đã viết một câu đáng chú ý. Đây là một công việc rất lớn. Bà cũng nói thêm, không ai nên ngạc nhiên nếu tất cả những người này đều không chết theo cách đã được công bố. Trong một buổi gọi hồn ngày 2 tháng 1, khi được hỏi làm thế nào để giúp những người như Trần Đô Linh hay Địch Lệ Nhiệt Ba, một từ được ghi nhận: bị loại khỏi danh sách. Một từ tiếng Anh, có nghĩa là rút tên khỏi danh sách. Trong cộng đồng theo dõi, từ này được diễn giải theo nhiều cách. Nhưng phổ biến nhất là một khái niệm được gọi là tam thoái. Rút khỏi một hệ thống, cắt đứt liên kết, ngừng tham gia. Chỉ khi rời khỏi hệ thống đó, một lực lượng khác mới có thể can thiệp. Một lực lượng được gọi là chính thần. Song song với đó là một lời kêu gọi khác: ngừng xem, ngừng theo dõi, ngừng tham gia vào những nội dung được gọi là trò chơi. Theo cách giải thích của Deborah MacDonald, nếu không còn người xem, trò chơi sẽ không thể tiếp tục. Sự thật nằm ở đâu? Đến thời điểm này, toàn bộ câu chuyện đã được đặt ra. Một chuỗi sự kiện kéo dài, một cái chết không rõ ràng, những buổi gọi hồn liên tục xuất hiện, và hàng loạt cáo buộc nhắm vào nhiều cá nhân khác nhau. Từ một người, mọi thứ lan rộng ra thành một hệ thống. Một hệ thống được mô tả là có tổ chức, có kiểm soát, có người đứng sau. Nhưng tất cả những gì chúng ta đang có đều đến từ một nguồn duy nhất: những buổi giải mã tâm linh. Không có hồ sơ điều tra chính thức, không có báo cáo pháp y công khai, không có xác nhận độc lập từ bất kỳ cơ quan nào. Chỉ có những đoạn ghi âm, những lời giải thích và những mảnh thông tin được ghép lại thành một câu chuyện hoàn chỉnh. Điều đó không có nghĩa là câu chuyện này đúng, nhưng cũng không đủ để khẳng định nó sai. Và chính khoảng trống đó là nơi mọi nghi vấn bắt đầu. Một số người tin rằng đây là sự thật bị che giấu. Một số khác cho rằng đây chỉ là một câu chuyện được xây dựng dựa trên nỗi sợ và sự thiếu thông tin. Nhưng dù ở góc nhìn nào, có một điều không thể phủ nhận: cái chết của Vu Mông Lung đã để lại quá nhiều câu hỏi chưa có lời giải. Và khi câu trả lời không tồn tại, con người sẽ tự tạo ra lời giải cho mình. Đó có thể là suy đoán, có thể là niềm tin, hoặc cũng có thể là một câu chuyện mà họ muốn tin là thật. Những gì bạn vừa nghe là toàn bộ nội dung được tổng hợp từ các buổi giải mã của Deborah MacDonald, được lan truyền rộng rãi trên mạng và gây ra nhiều tranh cãi. Chúng tôi không khẳng định, không kết luận, chỉ trình bày lại những gì đang tồn tại. Vì đôi khi, điều quan trọng không phải là tin hay không tin, mà là hiểu được câu chuyện đang được kể như thế nào, và ai là người đang kể nó. Nếu bạn theo dõi đến đây, hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những hồ sơ như thế này, những câu chuyện chưa có lời giải, hãy đăng ký kênh Hồ Sơ Bi Kịch để không bỏ lỡ những nội dung tiếp theo.